chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình nha. Trong video ngày hôm nay mình sẽ review slime. Đây là slime mây. Đây, mây. Trước khi review bọn mình sẽ có cái hộp dung dịch này cho đỡ phải dính tay. Bọn mình đã bôi rồi. Bây giờ mình sẽ đặt đây bọn mình sẽ lấy slime ra. Slime có màu vàng nha các bạn. Mình chưa giờ thấy mây có màu vàng. Wow, rất là tơi luôn. Lấy mãi chưa hết luôn nè. Lấy một chút thôi. Wow, mình không thể đặt lên bàn được, tại vì cái bàn này nó rất là dính tuyết vào. Nếu sau thì mình sẽ thử lấy mút thổi. Tại vì bây giờ mình chưa chuẩn bị được. Họ mút cái gì vậy? Video sau mình sẽ quay video giới thiệu khu bọn mình sống nha. Đúng. Mình phát ra 2 video cùng một lúc nữa. Trong này có vài cái sơn trắng á, các bạn có thấy được không? Chắc các bạn không thấy được. Đó, cái cùng này. Nè, khá là tươi luôn, rất là tươi. Tươi lắm. Các bạn đợi bọn mình chút nha. Alo. Em đây có điện thoại. Mẹ ơi. Mình sẽ lấy slime cho bạn coi. Đó. Đó. Ồ. Đó lắm bạn. Vâng. Giờ ơi, chạy về lấy mì tôm ăn đi. Chào chú đang quay mà. Bye bye mọi người. Chưa bye bye được. Mình đang bận bởi vì mình đang rất là đói. Chưa ăn. Mới dậy là bọn mình đã rủ nhau sang quay rồi các bạn. Ok, thôi các em đói lắm rồi. Và nếu các bạn thích video này của mình, hãy cho bọn mình một like, share and subscribe nha. Bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye.